Thưa bà có thể cho biết tên của bà và bà đang sinh sống ở đâu không ạ? Dạ thưa, tôi tên là Khúc Minh Thơ. Tôi sang định cư ở Hoa Kỳ ở tại Xuân Trường. Dạ. Thưa bà, bà qua Mỹ vào năm nào và bằng cách nào ạ? Dạ tôi sang Mỹ năm 1977 và cái việc đến đó tôi đi vô với tính cách là immigrant, Dạ. vì tôi làm việc cho Tòa đại sứ Việt Nam thì chính phủ Hoa Kỳ cho phép tôi về đây định cư. Dạ vâng. Thưa bà, được biết bà đã vận động giúp những người tù nhân chính trị có thể ra khỏi tù và được đến Mỹ nếu họ có đủ điều kiện. Bà có thể cho biết cái công cuộc vận động đó bắt đầu từ những ngày tháng nào, qua những cái quá trình ra sao và kết quả như thế nào không? Tôi bắt đầu để vận động cho tù nhân chính trị đó khi tôi bước chân vào Mỹ. Vì từ khi mà tôi ở bên Philippines đó là tôi đã hiểu rõ những cái sự mà tất cả các anh em mà dân quân cánh chính đều phải đi trở vô đi học tập ở trong tù, mà cái sự đầy đọa đó mà tôi được những người di tản họ cho tôi được web từ rất là chi tiết để mà tôi thấy những cái thế nào mà đồng hương của mình, nhất là quân nhân cánh chính đã phải vô tù ở học tập. Cho nên trong đầu tôi đã có những cái ý nghĩ, mặc dù tôi biết là tôi không biết tôi phải làm cái gì, nhưng mà khi sang tới Mỹ đó là tôi mời tất cả những anh chị em mà tôi quen biết đó là có thân nhân để đi học tập. Như vậy đó thì tôi mới nói rằng cái hoàn cảnh, tôi mới trình bày tất cả những cái hoàn cảnh của tù nhân của mình, anh em dân quân cán chánh phải vô trại học tập như thế nào và đau khổ như thế nào, mà họ bị khổ sai khổ nhục như thế nào. Thì mấy chị em tôi mới ngồi lại với nhau và thành lập ra cái hội gia đình tù nhân bắt đầu từ 1977. Cho nên chúng tôi phát xuất từ ngày đó mà vận động. Tuy nhiên chúng tôi phải rất là âm thầm hoạt động vì sợ là có sự trả thù của Việt Nam. Cho nên tôi này phải đi âm thầm vận động. Thì lúc bấy giờ tôi mới vô, và khi mà ở bên Việt Nam thì tôi chỉ được biết có mình ông McCain, thượng nghị sĩ John McCain, và ông thượng nghị sĩ Kennedy. Đó là hai cái người mà tôi bắt đầu khởi cuộc trong cái chương trình vận động ở bên Quốc hội trước tiên. Mặc dù là tôi vẫn biết là phải có sự dễ dàng để mà được chấp thuận đó, rất là khó, nhưng mà vì tình thương của chồng con gia đình bây giờ ở tù nên chúng tôi vẫn kiên nhẫn và kiên trì đi tới một cái chỗ nào mà mình có thể vận động để cho được kết quả tốt đẹp, cho tù nhân được trả tự do và hoàn toàn tù với gia đình. Thưa bà, thì lúc bây giờ sau chiến tranh miền Nam, được biết là xã hội Hoa Kỳ đây mà ngay cả những người trong chính phủ đó, họ cũng không có thiết tha gì về vấn đề Việt Nam. Thì làm thế nào để cho bà vận động để cho họ hưởng ứng cái lời yêu cầu của bà và hội gia đình tù nhân chính trị? Thưa chị, thật sự ra đó là tôi cũng biết cái khó khăn của tôi, nhưng mà hội mấy chị em trong hội tôi là nhất định phải làm như thế nào, đi tới nơi tới chốn để mà có nhận cái sự trả lời như thế nào. Thì tôi tới đó, mặc dù là trong Quốc hội thượng nghị sĩ John McCain cũng như Kennedy hay các ông cả lưỡng viện và lưỡng đảng của Quốc hội, họ đều có một ý gì như chị biết á, ở trong Quốc hội có rất là nhiều những người cựu chiến binh Hoa Kỳ mà đã tham chiến ở Việt Nam, thành ra họ rất là hiểu, họ thông cảm với chúng tôi lắm. Nhưng vì hoàn cảnh hiện giờ đó, rất nhiều là phần nhiều đó là người Hoa Kỳ, chính phủ người dân Hoa Kỳ đó, họ không còn muốn nghe những cái tiếng gì mà của Việt Nam và chiến tranh của Việt Nam hết. Nhưng mà mặc dù vậy, tôi cũng biết vậy, thấy đi ngang qua những cái bức tường mà để 58.000 người Mỹ chết, tôi cũng hiểu, biết rằng cái chuyện mình vận động là khó khăn, nhưng mà vì tình thương chồng con, gia đình thì tôi không thể nào tôi bỏ được, và tôi phải đi quyết định là mấy chị em tôi phải đi tới nơi tới chốn như thế nào, chứ không bỏ cuộc nữa chừng. Đó là cái việc mà mọi người kêu tôi, mặc dù là có một số người cũng ở tù cũng được ra, và cũng những người quân nhân họ nói với tôi là mấy bà toàn là làm những việc như mò kim đáy biển. Nhưng mà vì cái mấy anh nói thì tôi trả lời, tôi cảm ơn mấy anh nói tôi câu đó, nhưng mà đừng có thể nào làm cho tôi trồn chân hết á. Vì đó là người đó, chồng con tôi không thể nào nhìn thấy chồng con tôi chết trong tù mà tôi không có làm. Đó là cái điều kiện tiên quyết mà tôi phải làm. Dạ vâng, thưa bà, làm sao để bà biết được những cái thông tin cập nhật
từ bên Việt Nam tình trạng của tù nhân ra sao để mà có thể vận động có hiệu quả thưa bà? Cập nhật mà để cái tình trạng đó là từ khi mà tôi còn ở bên Phi thì những người đồng bào họ vượt biên ra họ đã nói. Rồi tôi cũng vẫn còn liên lạc với họ để họ có tin tức gì không. Nhưng hồi đó thì như chị biết đó, là cái chuyện mà thơ từ giữa hai nước Việt Nam và Mỹ rất là khó khăn. Nhưng mà tuy nhiên vẫn còn có bên Pháp cũng như Canada, tất cả mấy anh em có những người đó họ liên tục gửi qua cho chúng tôi để biết những cái thảm trạng của Việt Nam. Thành ra đây là những cái thơ mà họ gửi cho tôi, mà bây giờ đó là tôi còn ở tại đây để mà tôi sẽ đưa cho cái chuyến mà giao hồ sơ lại cho Hội Bảo tồn Lịch sử Văn hóa. Thì có một cái thơ hiện giờ tôi xin đọc lại cho tất cả như chị cũng như tất cả đồng bào biết như thế nào, mà tôi rất là cảm động, mà tôi nghĩ hoài tôi không biết tôi phải làm sao. Đó là có cái ông ở bên Việt Nam thì gửi qua cho tôi có một cái đoạn là: thưa bà, năm 2007 vừa qua tôi không được nhiều may mắn, tuy nhiên có sự lên tiếng của thượng nghị sĩ John McCain đến lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Việt Nam, nhưng ngài lãnh sự quán tại Việt Nam đã từ chối vì cho tôi định cư tại Hoa Kỳ với lý do là không đủ 3 năm cải tạo. Đó là cái chương trình mà của tù nhân để mà được đi thì phải đúng 3 năm. Nhưng mà cái anh, mặc dầu là anh này anh đã xin cho ảnh. Dạ thưa chị, đây là cái lá thư mà tôi rất là khổ tâm mà tôi không có biết làm sao. Mặc dù là anh viết cho tôi như thế này: thưa bà, năm 2007 vừa qua tôi đã không được nhiều may mắn, tuy có sự lên tiếng của thượng nghị sĩ John McCain đến lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Việt Nam, nhưng ngài lãnh sự Hoa Kỳ tại Việt Nam đã từ chối cho tôi được định cư tại Hoa Kỳ với lý do không học tập đủ 3 năm tù. Đó là cái chuyện mà tôi khi mà tôi đọc những cái lá thơ này tôi rất là khổ tâm đó. Bởi vì á, mặc dù là cái 2005 chúng tôi đã xin được một cái chương trình nữa là reopen, mở lại những cái case mà bị từ chối. Thì bây giờ những người nào mà học không đủ 3 năm á thì cũng sẽ được cứu xét, nhưng mà case by case basic thôi. Nhưng mà anh này không có đủ điều kiện đó, cho nên tôi cũng cầm cái thơ mà tôi rất là buồn và rất tiếc là hội chúng tôi không có quyền để mà làm hay là can thiệp được nữa. Vì vậy mà tôi rất tiếc tôi không làm được. Thưa bà, thì những cái lá thư này thì gửi từ đâu qua, và những cái lúc mà được nhiều nhất thì khoảng bao nhiêu thư một tháng hay một tuần bà nhận được bao nhiêu thư? Nếu mà nói trở lại đó, trước mà ngày trước cái buổi mà ký thỏa hiệp đó, hồi tôi vận động là hồi bắt đầu họ gửi thơ cho tôi đó, bắt đầu là 80 đấy, 77 mà tới 80 thì rất là nhiều. Có thể là thùng mà Xerox á, nghĩa là tôi để một cái bàn dài như vậy đó, thì tôi để gần 10 thùng, cho mỗi một ngày tôi lợi rằng post office á, tôi lấy đó là phải post office nó phải cho tôi một cái bao của post office nó để thơ đó, chứ còn không thể nào tôi ôm được hết trơn. Bị trên đường tôi đi làm việc tôi ghé đó tôi lấy, thì họ post office nó mới cho tôi một cái cuốn tập, để riêng cái cuốn tập của Hội Gia đình Tù nhân Chính trị, để tôi lại tôi ký, họ viết vô hết như vậy đó, để mà tôi lại tôi ký bởi vì tôi không có thì giờ thì tôi ký, giờ họ mới giao cho cái thùng đem về. Thì thường nó thơ quá nhiều đi, thì lúc bấy giờ trong Bộ Ngoại giao mới cho người mà đại diện của Bộ Ngoại giao mà process những cái hồ sơ mà tù nhân của mình đó, thì đi ra 2 người đi ra đã thấy tôi để chừng 10 thùng thơ đó, thì họ cũng không tưởng tượng được nữa. Thì tôi nhớ đó, ông là ông Tôn Đức Bưu Đê mà tôi rất thương, bây giờ ông đã mất rồi mà ông rất là thương tụi tôi. Ông cũng là hồi đó là cựu chiến binh Việt Nam, thì ông mới moi dưới đất á, dưới đít cái thùng á, dạ roi với thùng coi là như thế nào mà đều ấm ấp thùng như đó. Họ ít nhất là 10 ngày 10 thùng để như vậy đó. Thì tôi về tới nơi tôi đổ vô, đặng ngày mai tôi đem trả cái bao của post office cho họ, thì không còn nói là cái số lượng là bao nhiêu nữa. Thì bây giờ như vậy mới là cái số lượng mà để mà tôi process những cái hồ sơ mà đưa vô Bộ Ngoại giao, cũng như bên ODB hồi xưa chưa có tòa đại sứ á, là mỗi một lần tôi đưa vô Bộ Ngoại giao 5.000 tên, 3.000 tên. Như vậy. Tổng số bao nhiêu tên bà và hội đã đưa cho Bộ Ngoại giao? Bây giờ cũng không có thể nhớ nào được, bởi vì 30 mấy năm rồi. Thì bây giờ đó có thể nói là không biết bao nhiêu được nữa. Ước lượng vài chục ngàn không?
cả 100.000 á, cả 100.000. Bởi vì lúc đó thì tụi này có những cái case mà không có đủ điều kiện đi nữa, nhưng mà tôi cũng hy vọng là nó cái quá đau thương, thành ra tôi cứ gửi. Nhưng mà vẫn lên danh sách thì đủ 3 năm tôi mới vô danh sách. Thì mỗi một lần á, có thể là chừng trong vòng 1 tháng á, 1 tháng là tất cả những người như chị Kiều Giang biết. Thường những cái lá thơ đó thì họ viết về những cái gì, và bà còn nhớ họ viết cái gì không? Có những lá thơ mà tới bây giờ này tôi không có quên đó, là có một anh tù nhân ở trong tù sắp sửa 5 giờ sáng sẽ đem ra ảnh thành hình đó. Thì tối đó anh viết cái lá thơ cho vợ ảnh để trao lại cho cái thơ mà anh viết cho tôi. Là anh nói với tôi rằng bây giờ tôi sẽ lên được tử hình, bây giờ tôi còn vợ với con, thành ra tôi còn không biết làm sao. Suốt đêm nay tôi viết cho bà cái thơ này và tôi gửi gắm hoàn toàn con tôi cho bà. Khi mà tôi được nhận cái thơ đó, tôi không thể nào tôi nói được nữa. Thì lúc đó anh cũng chết, thì cái thơ đó đã tới với tôi, thì tôi liên lạc ngay với lại gia đình của ảnh, vợ con, và cũng rất là may mắn là chị và con với ảnh với chị mấy đứa nhỏ được đi qua đây. Còn một cái thơ nữa cũng anh đó là cũng tôi không có quên được. Cái anh đó, anh tên Trần Cảnh, ảnh là cảnh sát, ảnh mới viết, ảnh cũng viết tôi nhiều. Ảnh viết tôi cái thơ để mà nói tất cả những cái đó làm sao mà hy sinh. Bởi vì mấy anh em đó họ mua một cái radio để mà nghe tin tức, những cái gì mà tôi vận động bên đây để cho họ hiểu đó, thì họ giấu cái radio đó mà không biết có tại sao mà cộng sản họ biết cái đó. Thành ra họ vô họ xét thì họ gặp cái radio đó, thành ra họ mới buộc tội là họ không có người nào mua cái đó thì phải nói, còn không thì họ sẽ tử hình hết nguyên một cái buồng đó vậy đó. Thì anh tôi nó quên tên anh rồi, nhưng mà anh chịu, anh đứng ra anh chịu một mình ảnh để cho mấy anh kia không có bị. Thì cái ngày mà cái giờ mà mấy anh em đó họ thuật lại với tôi đó, là tôi nhớ đó là anh xét, anh kêu anh qua đây anh kể cho tôi nghe đó, thì anh mới nói với tôi rằng ảnh cuối cùng đó ảnh xin được ăn một cái gói mì gói trước giờ hành hình. Đó là mấy anh mới đưa cho người ta làm cái gói đó cho anh ăn, mà anh rất là bình tĩnh, và anh nghĩ rằng tất cả mọi người với anh em trong nguồn đó là liên lạc được với tôi để mà lo cho vợ con ảnh. Thì vợ con ảnh bây giờ hiện giờ cũng đang ở bên Canh Nam Cali, và đứa con một lớn của ảnh được vượt biên thì đã tới Hồng Kông, thì tôi đã lãnh được cháu để qua đến Mỹ. Thì đó là những cái gì mà gửi gắm, mà hai cái thơ đó thì tôi đã làm tròn bổn phận của tôi đối với cái người đã quá cố mà gửi gắm cho tôi lúc giờ phút cuối cùng. Thưa bà, những người ở trong tù họ là ai ạ? Còn nhiều người mấy anh đó là tù nhân hết, dân cán chính đó đủ hết á. Có thành phần giống như hành chánh, có những phần của là còn nhiều là của quân đội, có những người cũng như là xã ấp, còn những họ cũng đều bị bắt hết. Mà vì sao họ bị bắt, bà có biết? Họ cứ nghĩ là những người đó đến thành phần đó là CIA hay là những người đó là có tội với nhân dân, thì họ nói như vậy là họ bắt. Họ đã làm gì mà bị coi khi mà chính cái cộng sản họ nói mà họ muốn buộc tội ai họ buộc tội, họ cứ nhốt thôi. Có anh ở tù rất là 10 mấy năm mà cũng nhờ dân vệ mà thôi, nghĩa quân á. Tức là chỉ vì họ có cái sự liên hệ với chính quyền cũ. Và có thể những người khai đó, những người họ khai đó. Thưa bà thì có phụ nữ không? Có ai? Dạ vâng, bà có thể kể một số những một số cái chị em hồi đó là kêu mà cựu quân nhân, nữ quân nhân ấy, giống như trường hợp chị dễ nhớ nhất là chị Hạnh Nhân, trung tá Hạnh Nhân, rồi chị Thủy, Tu Thủy, rồi trưởng phòng trưởng phần Phượng Hoàng, Chỗ đó là chị ở tù nhiều nhất đó là chị Thủy đó, thiếu tá phụ nữ như vậy được bị bao nhiêu năm à? 13, 14 năm. Những người đó có viết thư cho chị không? Lúc đó họ nói gì với chị? Họ nói với tôi là cái hoàn cảnh họ vậy. Thành ra tôi có đưa vô cho ông Francis, ông đọc cái thơ đó. Nghĩa là một người nữ tù nhân nó như vậy đó. Nghĩa là cái khổ mà chị kể ra đó là bây giờ đâu có biệt lập mấy người chị đó đâu, chị ở chung với lại mấy anh em tù nhân. Nhưng mà mấy anh em tù nhân cũng rất là quý chị. Cái khó nhất là người đàn bà phải đi tắm, đi rửa, đi này kia đó.
mà để sử dụng đó thì mấy anh đó họ cũng nể. Rồi phải tắm cũng xuống sông để mà tắm, chứ đâu có buồng tắm riêng gì đâu. Thành ra khó khăn nhất là cho chị Thanh Thủy là chị kể, chứ còn có thể nhiều chị khác cũng bị vậy. Nhưng mà tôi được chị Thanh Thủy chị kể hết. Và có một cái câu chuyện mà có lần tôi làm như là đại hội cái là duy nhân của tù nhân á, thì kể ra có một cái chị đó chỉ sanh trong tù á, họ kêu bằng rồi họ kể ở trên đây nè, ở làm ở đây nè, thì họ kể rằng cái đứa nhỏ mà cái một người tù nhân mà không có số á, ai cũng có số mà đứa nhỏ đẻ ra không có số, thì mấy chị đó trong tù đó thì họ đâu con cái đều kẹt ở nhà hết, thì có đứa nhỏ đó baby đó, thành mấy chị đó rất là thương, cái gì cũng nhìn cũng dành cho nó, là cả ngay mấy anh HO, mấy anh tù nhân cũng vậy, có sữa ở ngoài gửi vô đều cũng cho đứa nhỏ đó. Thành ra đứa nhỏ bây giờ nó dường như nó cũng ra trường, nó là dược sĩ, là kỹ sư, nó là bác sĩ gì đó. Thưa bà thì bà có biết là độ chừng bao nhiêu nữ tù nhân trong tù, bà có nghe nói? Thì hôm đó thì tôi được chị Hạnh Nhân cũng như là chị Thủy rồi mấy chị nói đó, cũng đông lắm chứ không có ít đâu. Cái số hàng trăm hàng ngàn. Dạ, hàng trăm người á. Dạ vâng. Thưa bà, thì trong cái cuộc vận động đó bà đi gõ cửa tất cả các cái người chính trị gia bên này, những hành pháp lập pháp, cái kỷ niệm nào đáng nhớ nhất cho bà mà bà còn nhớ tới ngày hôm nay? Những cái kỷ niệm thì rất là nhiều. Những cái lúc mà tôi vô tôi vận động đầu tiên thì ông McCain cũng như là ông McCain thì không khỏi nói rồi, bây giờ ông đã là tù nhân của chính trị ở bên Việt Nam, ông rất là hiểu. Thành ra ông mấy người phụ tá của ông nói là ông McCain đó, John đó, nói là cái gì cũng thơ nói đó, xin là say yes chứ không bao giờ say no. Bởi vì ông nói mà cái đó là tôi nhớ nhiều nhất. Thứ hai nữa, ông Kennedy, ông rất là thương Việt Nam, bởi vì hồi đó ông tổng thống Kennedy ông mất á, là cái người nào ở khắp thế giới ai đều cũng nghĩ tới. Thành ra vì vậy tôi mới qua đây, mà may mắn cho tôi đó, khi mà tới ông thượng nghị sĩ Kennedy thì tôi gặp được một người mà assistant đặc biệt của ông Kennedy, là một người đó là ông Michael Meyer. Ông hồi xưa đó, ông cha của ông Michael đó là làm truyền đạo. Thành ra ông ở Việt Nam hồi từ ông còn nhỏ, ông mới nói tiếng nhỏ và ông biết đi tắm mưa nữa. Nó là đại khái ông kể cho tôi nghe, ông nói tiếng Việt rất là giỏi mà viết được nữa. Thành ra cái lúc đó là ông rất là ủng hộ tôi, nhưng mà ông cũng nói là thôi cái việc này bây giờ phải từ từ thôi. Giờ ông thượng nghị sĩ ông rất là biết, mà tất cả ở đây ở trong quốc hội cũng rất là nhiều người thượng nghị sĩ và dân biểu đều là những người của chiến binh Mỹ của ở bên Việt Nam, thành ra họ rất nhiều. Just that last sentence again. Go ahead. Go ahead. Bây giờ chị nói cho em là cái ông Meyer đi, ông Michael Meyer. Okay. May mắn cho tôi khi tôi lại văn phòng của ông thượng nghị sĩ ông Kennedy, thượng nghị sĩ Kennedy, thì tôi lại gặp các ông phụ tá đặc biệt cho ông, như là chánh văn phòng của ông thượng nghị sĩ McCain. Ông đó lại là hồi xưa đó, cha ông là người truyền giáo thì ở bên Việt Nam, cho nên ông biết nói tiếng Việt, ông biết tiếng Việt rất là giỏi. Vì vậy mà tôi cảm thấy tôi đỡ hơn, là bởi vì tiếng Anh thì mình cũng đâu có giỏi, thì trình bày được tất cả những cái gì mình muốn nói. Thì Michael rất là hiểu, cho nên tôi trước khi mà Michael gặp tôi đó thì Michael đã nói hết rồi. Cái khi vô đó nghĩa là hai người ngồi nói chuyện rất nhau như là cả tiếng đồng hồ về Việt Nam, rồi tôi mới trình bày cho Mai nghe đó. Thì thật sự Michael cũng biết về Việt Nam, mặc dù trong quốc hội mình không còn đã nghĩa là không còn nữa, nhưng mà họ cũng vẫn biết tình trạng của đồng bào mình bên Việt Nam, nhất là tù nhân mà tôi quan tâm nhất. Thì Mai cũng là người cho tôi biết nhiều nhất những cái dữ kiện, những cái tin tức về bên Việt Nam. Thì lúc bấy giờ tôi thấy là tôi được an ủi, bởi vì mình nghĩ là mình không có còn cô đơn nữa. Thì qua bên văn phòng McCain cũng vậy, mà Sontua lúc nào cũng thương mến và rất là nghĩa là ủng hộ support hoàn toàn, lúc nào cũng nghĩ tới tụi tôi và kêu tụi tôi để báo cho tôi những cái khi mà có những ông thượng nghị sĩ dân biểu mà đi về Việt Nam. Đây là cái ông cũng như trong quốc hội bên Bộ Ngoại giao cũng vậy đó, đều cho tôi biết để mà tôi tới đích thân tôi tới đó tôi gặp ông thượng nghị sĩ dân biểu để tôi trao những cái danh sách, những cái tên những người mà tôi xin được quốc hội can thiệp. Thưa bà, ngoài ra thì có những người nào trong chính phủ cũng như bên lập pháp
mà bà còn nhớ họ bỏ rất nhiều công để giúp cho bà trong qua công việc này. Tôi không biết kể làm sao mà cái tới bây giờ nhờ chị Kiều Giang nhắc lời đó, tôi rất cảm ơn, nhớ nhiều lắm. Nhưng mà tôi thấy rằng cái con đường tranh đấu của tôi trong lúc đó rất là gian nan, nhưng mà tôi được cái tinh thần của bên quốc hội. Ở bên vận động, của cuộc vận động thì phải có lưỡng đảng lưỡng diện, tất nhiên là bên Senate cũng như là bên House, còn ở bên hành chánh là bên bộ ngoại giao, bên bộ giao với lại bên quốc phòng đó, bên cựu chiến binh Hoa Kỳ cũng có nữa. Nhưng mà hầu hết là tôi làm như vậy đó. Thành ra tôi muốn làm sao mà để cho tất cả những cái cơ quan đó họ hiểu được tại sao mà tù nhân của chồng con, nhất là vợ chồng con, thì tôi luôn luôn đi tới đâu tôi cũng nói những người chồng con tôi hội gia đình tù nhân là vợ con của tù nhân chính trị. Cho nên xin là nghĩa là hiểu được cái lòng của tụi tôi. Bây giờ biết rằng rất là khó khăn, nhưng mà tôi không bỏ cuộc. Tôi không bỏ cuộc tới ngày nào mà chồng con tôi chết hay tụi tôi chết mới bỏ cuộc. Thành ra họ rất nể là cái tinh thần của Ngoài ra có những cơ quan nào giúp bà nữa hay không, ngoài lập pháp? Cũng có, giống như là hội Red Cross, Hồng Thập Tự, hội, nhưng mà bên gì Amnesty, bên gì đó, Amnesty International bên Anh, với lại là những cái hội mà agency mà của Mỹ đó, ngay cả bên mấy cái nước khác cũng vậy đó. Họ điều hành thôi, lúc nào vô cần tới tụi tôi sẵn sàng ủng hộ vô. Vì cái trường hợp của mấy vô, tôi thấy thế là không thể được những cái rừng đàn bà mà lóc cốc mà chạy vô, ngày nào cũng vô quốc hội, ngày nào cũng vô bộ ngoại giao, nghĩa là lúc nào cũng đầu tóc rối bù mà đi, nghĩa là bao nhiêu cái tâm tư đó. Thế bà lúc làm như vậy thì bà có ai giúp đỡ tiền bạc hay cái gì vật chất gì không để làm cái việc này không ạ? Thì cũng có vậy. Có những cái người tôi không hiểu ở trên New York á, báo Văn nghệ Tiền Phong cũng rất là ủng hộ tụi tôi đăng lên tất cả. Thành ra với lại các báo ở đây, rồi họ nói với tôi rằng với các đài truyền thanh hồi lúc đó chưa có truyền hình, thì truyền thanh rồi bây giờ cũng có truyền hình Mỹ giống như CNN cũng như. Bà tranh đấu như vậy thì có được sự giúp đỡ về vật chất gì của ai không? Cái việc tranh đấu của tôi đi phần nhiều á là những người có thân nhân ở trong tù, họ cũng gửi cho chút đỉnh như mỗi tháng, một năm là bao nhiêu tiền. Rồi với lại tôi cũng đi là bán tranh để gây quỹ, hoặc là làm cái buổi cơm, hay là những cái cuộc vận động buổi cơm, hoặc là những cái buổi mà đại nhạc hội đó. Thật sự cái tâm nguyện của chúng tôi đó không có nghĩa là để mà là tiền, nhưng mà làm sao để cái tiếng vang, để mà có ở bên tù, bên Việt Nam họ biết là bên đây chúng tôi không có ngồi quên cái chủ đề mà cái buổi cơm lòng tâm chúng tôi đó là không bao giờ quên lãng. Cái chủ đề đó là như vậy, là cho họ biết ở bên đó là vì có số người họ thất vọng, họ tự giận, họ chết rất là nhiều. Thành ra để cho họ biết rằng chúng tôi bên đây có một cái hội lúc nào cũng quan tâm, và đồng bào cũng rất là quan tâm, để họ nhìn thấy những cái buổi cơm đồng tâm đó mới có đặt cái buổi cơm đồng tâm. Và đồng thời cũng có những buổi mà gây quỹ là để tổ chức cho buổi đại nhạc hội, để lên hát để cho mấy anh em từ những người mà ca sĩ đó, với là đài VOA, BBC hay các đài ở trong của mình đó tới để mà phỏng vấn, để cho chúng tôi nói lên, để họ được yên tâm là tất cả khắp thế giới đều biết được cái sự vận động của hội. Dạ vâng. Về những cái cơ quan truyền thông Mỹ thì ủng hộ là những cơ quan truyền thông nào ạ? Dạ, tất cả hầu như là tất cả cơ quan truyền thông ở Mỹ đó, ví dụ như là CNN, rồi ABC, rồi CBS, CN, nghĩa là tất cả đều có tới tận nhà chúng tôi. Có những lúc tụi tôi đi ở ngoài đường để mà vận động, đang đi ăn vậy đó, tụi tôi các đài nó chạy tới, nó thấy tụi tôi chạy, họ đuổi ra tụi tôi để mà phỏng vấn tại tận nơi. Họ rất là có lòng. Yeah. Thưa bà thì cái cuộc vận động của bà nó rất là khó khăn trong những năm đầu. Cái điều gì để khiến cho các bà kiên trì để mà theo đuổi nó như vậy? Cái sự kiên trì của chúng tôi đó là những lá thơ đầy máu và nước mắt.
của những người tù nhân như hồi nãy tôi đã có kể. Rồi vợ con họ cứ báo cáo, mà cái ở trong Bộ Ngoại giao họ nghĩ đó là cái hội tôi là báo cáo chính xác nhất, bao nhiêu tù nhân hiện giờ còn trong chỗ trại tù nào bị gì. Đó là những thơ của vợ chồng vợ của họ báo ra như vậy. Thành ra tôi này làm một những cái danh sách đó, có cái danh sách là hiện giờ còn trong tù là bao nhiêu người, và tại tù nào đều có hết, đều có tên tuổi hết, và các anh em ở trò chuyện trong tù những cái tù khác. Thành ra những cái đó làm chúng tôi không bao giờ có thể nói là không ngủ được, mà hội có thể là tụi tôi không có làm gì, có thể là 16 tới 18 tiếng trong một ngày. Có đôi lúc tôi nói phải một ngày là có 24 tiếng thôi, nếu có 28 tiếng thì tụi tôi ngủ được 4 tiếng. Đó là cái những lúc mà quá mệt mỏi mà thương mà không thể nào ngừng được, đó là như vậy. Mà cũng có một lúc chỉ là nghĩa là ủng hộ tinh thần đó, nhiều nhất là những cái hội đoàn, cũng như là những cái anh em mấy cái trẻ, thế hệ trẻ, tụi sinh viên đó, lại tôi mỗi tối thứ sáu là họ làm việc để họ phục sớt những cái hồ sơ này, mở hồ sơ. Chị này thì làm hồ sơ tù nhân còn trong tù, chị kia hồ sơ vừa ra tù vậy đó. Thưa bà, qua những thư từ và những cái trại tù mà bà gửi lên Quốc hội cũng như là những cái cơ quan hành pháp để tranh đấu cho những người tù này, thì bà biết được là Việt Nam có bao nhiêu trại tù? Tôi có cái bản đồ đó. Tôi có cái bản đồ đó bà, của bên Amnesty á. Họ đưa cho tôi là bà Sinetta Sayan. Bà có chụp, bà có làm cuốn sách đó, bà làm rất là, thành ra thường tôi để lên trên, bởi vì mình cũng không có thể nào mình tìm được nhiều quá, không có thể nào mình cũng không có nghĩ tới cái chuyện mà bao nhiêu trại tù, mình cứ lo làm sao vận động để cho tù nhân được ra. Thì Sinetta có cho tôi cái bản đồ đó để chấm những cái tọa độ, những cái tù nhân đó, thì tôi thấy đọc cũng có 100 mấy chục cái trại tù từ Bắc tới Nam. Thưa bà, thì tranh đấu từ năm 1977 trong cái hoàn cảnh rất là khó khăn như thế, thì lúc nào, năm nào, vào cái thời tổng thống nào là cái lúc có gọi là ánh sáng ở cuối đường hầm nó đã lóe lên? Chúng tôi bắt đầu hoạt động là từ 1977, nhưng mà tới năm 1983 thì lúc bây giờ tổng thống Reagan đã có lên nói cái vấn đề tù nhân chính trị, và từ đó chúng tôi mới thấy rằng có một cái niềm hy vọng. Thì trong lúc đó thì Bộ Ngoại giao mà chúng tôi đã vận động cũng như là Quốc hội, thì tôi cũng được ông Robert Fenset, ông nói với tôi là ông được tổng thống Reagan chỉ định để mà lo vấn đề tù nhân. Thì chúng tôi rất là mừng, bởi vì mặc dù ông không có một người nào ở bên Việt Nam hết á, nhưng mà ông rất hiểu về tình trạng của tù nhân bên Việt Nam, với sự mà kiên trì mà khốn khổ của mấy chị em chúng tôi, thì ông rất là thương, và ông cũng cố gắng ông làm hết cái quyền hạn của ông. Thưa bà, thì có lần bà có kể là ông Francis có nhắc tới các bà hay tặng các bà một cái lời cầu nguyện, bà còn nhớ không? Thì mấy cái lời cầu nguyện hiện giờ tôi còn treo trong đó, vì lúc đó tôi thấy là 11-12 năm mà tôi không có một cái gì hết. Đối với một người đàn bà mà kiên trì mà chịu đựng trong vòng 12 năm mà không có kết quả, thì tôi muốn bỏ cuộc rồi. Thì ông Fenset, ông mới rút trong túi, ông có một cái cuốn thơ, cuốn kinh đó, thì ông trao cho tôi, ông nhờ Tom Dupude, assistant của ông, đi chụp cho tôi cái đó. Thì bây giờ hiện giờ tôi còn treo đó, mà tôi đâu có biết đọc kinh, thì tôi chỉ nhìn cái đoạn mà nếu mà cầu cho tù nhân chính trị đó. Thành ra vì vậy mà tôi không bao giờ nhớ, mà hồi đó tôi cũng có trao cho Triều Giang dịch rất là hay, mà bây giờ tôi cũng chỉ nhớ là cầu nguyện Chúa, xin Chúa hãy bảo vệ cho những người tù nhân hiện giờ trong tù, và xin Ngài, tôi nói là xin Ngài uốn nắn làm sao cho cộng sản nó được hiền từ như Ngài, để mà giúp cho những người tù nhân trong đó. Thì tôi chỉ nhớ cái đại cái, mà bây giờ tôi đọc không được, mỗi lần tôi làm gì không được thì tôi nhìn lên cái chỗ đó tôi nói. Đó là cái điều. Rồi ông Fenset, ông còn nói với tôi á, tôi nói với Du á, mà nếu mà Du bỏ cuộc á thì tôi cũng sẽ bỏ cuộc mà thôi. Vì vậy cho nên tôi không có thể nào tôi can đảm mà tôi bỏ cuộc hết á. Thành ra tôi hứa với ông tôi sẽ đi tới nơi tới chốn. Vâng. Thưa bà, thì cái ngày kết quả rõ ràng nhất
về cuộc tranh đấu cho tù nhân chính trị Việt Nam là khoảng ngày nào và lúc đó cảm tưởng của bà như thế nào? Nhưng nó nhớ lại thì rất là thấy mà không có thể nào mà nó niềm vui nào hơn được nữa. Trong mấy chục năm mà vận động, Kiều Giang thấy không? Mà bây giờ đó, khi mà ông Francis ông cho tôi biết rằng cái phái đoàn của ông Francis sẽ đi qua bên Việt Nam để ký cái thỏa hiệp. Bây giờ Việt Nam đồng ý rồi. Thì tôi mới nói, tôi này đứng trích lặng thôi mà, nhưng mà cảm động, ổng cũng hiểu rồi. Thì cái ngày ổng đi đó, thì tôi này mới đem ra một cái ổ bánh nhỏ đó để khái và để mà mời hết những cái người mà làm trong cái chân văn phòng của ổng tới đó để mà cầu nguyện và chúc cho ổng thành công trong cái buổi cái ngày mà ký cái thỏa hiệp đó. Thì Kiều Giang có thể nói là những cái lịch trình đi tới đâu, đi qua Bangkok như thế nào, rồi đi qua Việt Nam như thế nào và gặp sao tôi đều để trước mặt tôi để mà tôi cầu nguyện từ bước đi của ông Francis. Và ông mang những cái thơ của những đứa con của tù nhân để mà ông trên đường đi đó, ông đọc để mà ông có những cái sự kiện hơn. Ông qua ông nói là thơ đó là cũng như là những buổi họp của bên Liên Hiệp Quốc, ông nói thơ đây là những đứa con của những người vợ của tù nhân chính trị gửi gắm cho tôi, và tôi mong rằng tôi sẽ được như toại nguyện của họ mong muốn. Thì khi mà ông qua tới Bangkok rồi đó, ông lên đường ông qua Việt Nam thì ông mới kể cho tôi nghe là khi mà ông về đó, ông mới kể thuật lời đó là ông như thế nào, gặp ông Vũ Quang như thế nào, rồi ngày cuối cùng đó, trước giờ ông lên đường ông mới được ký cái thỏa hiệp đó. Và cái thỏa hiệp đó là những cái gì mà Mỹ, người chính phủ Hoa Kỳ yêu cầu chính phủ Việt Nam làm. Và thưa bà thì những người tù nhân chính trị được thả. Thưa bà có thể cho biết là ngày đầu tiên mà có người tù nhân chính trị được đi đến Hoa Kỳ là khoảng ngày tháng nào không? Dạ thưa, ngày tháng Giêng 1990 đã bắt đầu cái chương trình mà cái thỏa hiệp được thi hành đó, làm cái đoàn người mà tù nhân được ra đi là ngày 1 tháng Giêng 1990. Và cái thỏa hiệp đã ký sau cái thỏa hiệp được ký đó là ngày 30 tháng 7 1989. Trong vòng có mấy tháng thì họ đã được ra đi định cư. Cái đó là tôi không có thể nào nói được. Khi tôi đi làm việc á, tôi nghe radio nói tôi biết rồi, nhưng mà khi mà radio nói tôi không lẽ tôi đạp ga mà tôi không biết tôi đạp thắng hay đạp ga mà tôi mừng mà nước mắt tôi nó chảy ra chưa bao giờ được khóc. Rồi tôi vô tới nơi thì tôi gọi Bộ Ngoại giao, ông bên sếp với bên Quốc hội, tôi nói là tôi thay mặt cho tất cả gia đình tù nhân chính trị, tôi xin cảm ơn, và cái ước nguyện của chúng tôi đó là tất cả quý vị cũng như là báo chí truyền thông, rồi Việt Dũng cũng có gọi tôi, người kia Nam Lộc này kia có gọi để chúc mừng đó. Thành ra tôi rất là cái ngày đó là cái ngày vui nhất đời của tôi. Rồi sau đó trong năm tay, nghĩa là sau đó 5 ngày sau chúng tôi có làm cái buổi đón mừng ông mới sếp ký cái thỏa hiệp về. Cũng có những người tù nhân chính trị họ được vượt biên họ qua đó thì họ có tới dự, thì ông sếp ông có tặng tôi cái viết. Cái viết đó là cái viết gì ạ? Cái viết ông sếp ký cái thỏa hiệp mà giữa Việt Nam và giữa chính phủ Việt Nam với lại Hoa Kỳ để cho được đi định cư. Thưa bà, như thế bà có cho đến hôm nay bà biết tổng số những người tù nhân và gia đình họ là bao nhiêu qua cái chương trình mà đã được vận động và họ được săn đi, tổng số người săn đi là bao nhiêu không? Cái con tổng kết chung á là chúng tôi được biết là tất cả là hơn 300.000 người cùng với tù nhân và gia đình đã được tới đây. Thưa bà, nghe nói là còn một cái nhóm cuối cùng mãi về sau lâu lắm mới được thả, bà có thể nói về cái vấn đề đó không? Khi đó tôi tất cả tù nhân để được trả tự do rồi, nhưng còn có một số người, 100 người tù nhân cuối cùng thì là tới năm 92 mới bắt đầu phải cho thả. Vì bên đó chính phủ Việt Nam đó, cộng sản họ nói là đó là những người đó là nợ máu và nước mắt không thả. Nhưng mà trước đó là cũng may mắn là ông Reagan đó, ông đưa ông tướng Percy đi về bên đó. Bây giờ tướng Percy ông qua đó, ông nói, ông vận động thì cũng có một số người tụi tôi cũng có vận động tất cả các nơi các giới thì đó họ mới thả ra thì năm 1992.
Tức là họ tù bao nhiêu năm rồi ạ? 17 năm. Vậy Đó, là- đó. Thì đó là những người mà tướng lãnh này kia, những người trong đó có nhiều thành phần đại tá, cũng như có những người mà làm cho sở Mỹ đó, những người kinh vệ nghĩa quân, cũng không biết, tôi không biết sao mà họ khai sao, tôi cũng không biết mà đi ở tù tới 10 mấy năm. Vâng. Thưa bà thì những người tù nhân đó bây giờ sang đây họ làm cái gì như thế nào bà có được biết không? Nhưng ngày hôm qua, hôm bữa là tôi trao tất cả hồ sơ tù nhân lại cho tội bảo tồn lịch sử văn hóa đó, cho Tiền Giang cũng như tất cả mấy thế hệ sau đó. Tôi có nói đó là những cái người chúng tôi gia đình mấy chị em chúng tôi mặc dầu đã đóng cửa không còn hoạt động nữa, nhưng mà rất vui mừng là những người đó bây giờ đó họ đã được sống an, nhưng mà họ sống được an và an lập nghiệp, họ đã là gây dựng lại xây dựng lại cuộc đời đó, con cái đi học hành được tự học hành và có một cái triển vọng rất là nghĩa là tốt đẹp đó. Thì tất cả mấy chị em trong hội chúng tôi, đó là mục đích của hội, để mà mãn nguyện, rất là mãn nguyện, và mấy em con của HO bây giờ rất là thành công. Dạ vâng. Thưa bà thì bà có những cái gì bà muốn nói mà chúng tôi chưa hỏi không? Bà muốn chia sẻ không? Thiệt sự ra nếu muốn nói thì rất là nhiều, nhưng mà tôi cũng có muốn nói lên đó, lúc nào tôi cũng có nghĩ tới là tôi rất cảm ơn gia đình của những 58.000 người Mỹ mà đã chết, đã hy sinh để mà làm tự do cho nước Việt Nam của chúng tôi. Thì tôi luôn luôn tôi mang ơn những người đã nằm xuống, những người 58.000 đó và gia đình của họ đã hy sinh cho đất nước của chúng tôi, Việt Nam của chúng tôi. Thì tôi cũng giống như là cái gia đình của họ, mà mong tôi cũng lúc nào tôi cũng có muốn gặp họ, và tôi cũng có gặp được một gia đình đó. Thì tôi luôn luôn là tôi nhớ tới họ, mỗi lần tôi nhớ tới những người của mình thì tôi nhớ tới họ đi ngang qua cái bức tường đèn. Thưa bà, cái mơ ước của bà là cái gì ở cái tuổi về hưu này? Bây giờ có thể nói là 33 năm làm việc không có nghỉ. Gia đình tôi cũng nghĩ tới vậy thôi, nhưng mà tôi không có giờ nhiều. Thì bây giờ cái quãng đời còn lại của tôi đó, thì tôi muốn tôi được an nhàn, yên vui, nhìn lại những cái sự thành quả của các con của tù nhân và những người tù nhân như nãy tôi nói. Thì đó là cái niềm an ủi rất là lớn lao cho đối chị em tôi. Là thứ nhất là mấy chị em tôi trước khi giải tán á, thì ngồi lại với nhau, đứa nào cũng lớn tuổi hết rồi, và nghĩ tới bây giờ đó mình còn cái gì nữa, mà khi mà mình một con đời người mà làm được mãn nguyện, là làm được những cái mục tiêu của mình đã đạt trọn vẹn, thì cái đó không còn. Chỉ vì người tù nhân cuối cùng được ra đi định cư tại Hoa Kỳ, đó là cái nguyện vọng cuối cùng, chúng tôi mới đóng cửa hội. Thưa hội đã đóng cửa? Và đóng cửa từ hồi tháng 4 2011. Tôi chân thành cảm ơn bà. Tôi cảm ơn Kiều Giang cũng như tất cả những gì đã tới đây, cũng như tất cả những truyền thân bằng tiếng, những ân nhân của chúng tôi không bao giờ chúng tôi quên. Đó là tôi muốn nói cái lời đó, và tôi mong là cái thế hệ sau để mà tiếp tục làm cho nở mặt cái chân Việt Nam của mình, và trong tương lai Việt Nam của mình sẽ có những cái thành phần đó để về để lo đợi cái đất nước Việt Nam thân yêu của chúng ta. We done. Good question. Did she ever get did anybody from North Vietnam contact her at all during this time when she was trying to, I mean... Dạ, ông có muốn hỏi về cái vụ mà chắc là chị nói về vụ ông gặp ông tướng Ngũ Khoan đi hả? Chị có cần nói? Tôi đâu có gặp ông. Cái ông gì đó, ông gì đó? Trần Xuân Lãng hả? Trần Xuân Lãng hả? Mà dạ. Chữ tôi đó hả? Đó. Dạ. Ok. Em hỏi nhé, trong suốt thời gian đó bà có cái cơ hội để tiếp xúc với chính phủ Hà Nội về cái vấn đề tù nhân chính trị không, và cái cuộc gặp gỡ như thế nào? Và trước khi mà tôi về bên qua Mỹ định cư đó, thì tôi cũng đã gặp ở cái phái đoàn của Việt Nam đi qua Mỹ, bởi vì Philippines, Phi Luật Tân là cái xứ mà ban giao trước nhất. Thì các cái phái đoàn họ đều qua bên Việt Nam, bên Phi để nhận lãnh cái tòa đại sứ. Cho nên tôi đã đều gặp, không có một cái phái đoàn nào thì tôi không có gặp hết, để mà tôi nói về vấn đề tù nhân của tôi. Thì như vậy thí dụ đó, là nói là mấy người ở tù một tháng thôi, vậy cái thì tôi cũng có kêu gọi cái đó. Khi mà qua đây tôi mới vận động tới cái kết cuộc đó là hai bên sắp sửa để mà được ký đó. Bởi vì hai bên cứ Mỹ thì đòi như vậy, Việt Nam thì đòi như vậy,
Thưa bà thì cái thời mà năm bà còn ở Philippines á, bà gặp họ đã nói gì với bà và bà nói gì với họ? Tôi nói là bây giờ đó thì tất cả những người mà tù nhân chính trị đó, nghĩa là hai miền, mỗi một miền nó có một cái chế độ và cái ý kiến của mỗi người. Thành thử ra cái chánh kiến của họ thì bên miền Bắc cũng như miền Nam thì bây giờ chúng tôi đã bị cộng sản đã đó, thành ra tôi cũng không biết nói gì hơn. Đó là cái chuyện mà của chính phủ Việt Nam và cộng sản, của chính phủ Hoa Kỳ, của cộng sản. Thì tôi chỉ yêu cầu rằng nếu lúc đó đã ở tù bắt họ đền tội thì họ cũng đã đền tội rồi. Thì bây giờ tới chừng nào mới được thả ra thì tôi nhớ đó là ông Thứ trưởng Ngoại giao Tạ Phan Hiền có nói với tôi là chúng tôi sẽ học cho những người đó là đi học tập, chính phủ Việt Nam để cho đi học tập, đến khi nào mà họ tập tốt thì được thả ra. Nhưng mà thật sự như chị Kiều Giang với tất cả quý vị đều biết là tới 10 mấy năm mới được thả ra. Thưa bà, còn có dịp mà bà gặp họ ở bên Hoa Kỳ này là bà gặp ai và bà đã nói gì với họ và họ đã nói gì với bà? Dạ thì tôi gặp được ông, cái kỳ mà đó tôi gặp ông đại sứ của Việt Nam ở Liên Hiệp Quốc là ông Trịnh Xuân Lãng, với lại cái của tòa đại sứ rằng tôi đó là lần đầu tiên cái tòa đại sứ đã gặp viết cho chúng tôi. Thì bây giờ đó tôi cứ chỉ yêu cầu dọn dẹp một cái đó là chúng tôi vợ con của tù nhân tới đó thay mặt cho tù nhân, gia đình tù nhân tới để xin trả tự do cho gia đình, cho chồng con chúng tôi. Vì lúc đó là 14 năm rồi thì 14 năm cũng quá đủ rồi. Tôi nghĩ rằng chính phủ Việt Nam cũng phải nghĩ tới và trả tự do cho họ. Ông ta đã trả lời thế nào thưa bà? Tại vì ông nói là ông cũng cứ việc là phải về trình về Việt Nam thôi, để trình về Hà Nội. Cái thái độ của ông ta đối với bà? Ông Trịnh Xuân Lãng, tôi có cái hân hạnh tôi đã gặp ổng từ ở bên Philippines đi với phái đoàn của ông Phan Hiền. Tôi đã gặp được ổng rồi. Thì bây giờ tôi qua đây tôi được gặp lại ổng thì tôi cũng nói với ổng bây giờ tôi chỉ như một cái dõng dẹn là khi mà ở bên Philippines tôi cũng đã gặp ổng để mà không nói là dám nói đợi chồng đợi con, nhưng mà tôi mong rằng cái chính phủ của Việt Nam nghĩ lại cũng như là cái bên đây cũng vậy để mà cho chúng tôi được sớm đoàn tụ với chồng con chúng tôi. Và ông nói là ông đây sẽ trình về Hà Nội.